Dự án xây dựng đường cao tốc Cần Thơ Cà Mau, đây là đoạn cuối cùng của cao tốc Bắc Nam phía Đông, ký hiệu CT01, có điểm đầu ở quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ và điểm cuối ở huyện Thái Bình, tỉnh Cà Mau. Đường cao tốc có chiều dài 110 km. Huyện Phụng Hiệp là địa phương có diện tích rộng nhất của tỉnh Hậu Giang. Đường cao tốc Cần Thơ Cà Mau sẽ đi qua các xã Long Thạnh, Bình Thành, Tân Bình của huyện Phụng Hiệp. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ xem hình ảnh đường cao tốc Cần Thơ Cà Mau đi qua địa phận xã Long Thạnh. Đoạn này nằm giữa quốc lộ 1 và đường tỉnh 928 của huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang. Vị trí này cách thị trấn Cái Tắc khoảng 10 km, cách thị trấn Kinh Cùng của huyện Phụng Hiệp khoảng 15 km. Chúng ta quan sát trên công trường, khu vực này do nhà thầu VNCN LVC đảm nhận thi công. Nhà thầu đang tập trung triển khai thi công các cây cầu trên tuyến đường cao tốc. Còn nền đường cao tốc có một số vị trí đang gia tải nền đường cấm bất thấm. Từ đầu tháng 7 năm 2024 này, nguồn cát đã về đến công trường số lượng rất nhiều. Hầu hết các thành phần ở đoạn Cần Thơ - Hậu Giang và đoạn Hậu Giang - Cà Mau, các công nhân trên công trường đang đẩy nhanh tốc độ bơm cát để đắp nền đường. Địa phận tỉnh Hậu Giang có 4 nút giao cao tốc Cần Thơ - Cà Mau, nhiều nhất trong 5 địa phương có đường cao tốc đi qua, gồm thành phố Cần Thơ có 1 nút giao, tỉnh Bạc Liêu có 2 nút giao, tỉnh Kiên Giang có 1 nút giao và tỉnh Cà Mau có 2 nút giao. Dự án cao tốc Cần Thơ - Cà Mau khởi công ngày 1 tháng 1 năm 2023, có tổng chiều dài hơn 110 km, tổng vốn đầu tư khoảng 27.500 tỷ đồng. Dự án được phân thành 2 dự án thành phần, gồm có dự án đoạn Cần Thơ - Hậu Giang có chiều dài 37 km, tổng mức đầu tư hơn 10.000 tỷ đồng. Dự án thành phần 2 đoạn Hậu Giang - Cà Mau có chiều dài hơn 73 km, tổng mức đầu tư hơn 17.000 tỷ đồng. Và bây giờ xin mời tất cả mọi người xem toàn cảnh đường cao tốc Cần Thơ - Cà Mau trên địa phận xã Long Thạnh và xã Bình Thành của huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang. Heartbeat to the city streets.
We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. We